Vậy xin chào các bạn. Các bạn biết vắng Big Mac thì hẳn có thể cũng đã sẽ nghe qua về Big Mac Chant. Và Big Mac Chant là một ca khúc về bánh Big Mac đã được hát bằng rất nhiều thứ tiếng trên thế giới. Và hôm nay em sẽ gửi đến mọi người phiên bản Việt Nam của Big Mac Chant.